Cuộc sống của cô vợ cả vừa mới ổn định được một chút, thì con gái nhỏ của cô lại bị bệnh, họ đành phải đưa con đến bệnh viện. Kết quả là tốn khá nhiều tiền, mấy ngày công lao động của cô vợ cả xem như mất trắng. Hôm qua chúng ta nói đến, cô vợ cả gặp được người tốt bụng, không chỉ giúp cô sửa xe mà còn giới thiệu cho cô một công việc ổn định. Cô vợ cả vô cùng vui mừng. Cuộc sống của cô cuối cùng cũng có hy vọng để bước tiếp, để tiết kiệm thêm chút tiền. Cô vợ cả quay trở lại chỗ chiếc xe từng bị hỏng. Nơi này khá hoang vắng, cũng không có ai làm phiền nên rất tiện cho họ ở tạm. Dù sao bây giờ có xe thì đi đâu cũng dễ dàng. Cô vợ cả dựng xong chiếc lều, rồi bế con gái nhỏ từ xe vào trong này gió lớn. Cô liền gọi con gái cả cũng vào lều kẻo bị gió thổi mà cảm lạnh. Lối ra vào của lều hơi cao, mỗi lần con gái cả bước qua đều hay bị vấp ngã. Con bé phải đi thật cẩn thận mới vào được bên trong. Thấy con gái nhỏ hơi quấy khóc, cô vợ cả bảo con gái cả ngồi xuống chơi cùng em. Cô cũng bắt đầu dỗ dành con gái nhỏ. Có thể nghe thấy con gái nhỏ bắt đầu ho nhẹ, nhưng cô vợ cả không để ý. Dù con gái cả đã nói với mẹ rằng em đang ho, nhưng cô vợ cả vẫn không chú ý đến điều đó. Cô chỉ nói rằng chắc do vừa bế em nên em mới như vậy. Con gái cả vẫn cứ lặp lại rằng em đang ho, nhưng cô vợ cả vẫn không để tâm. Để cho con gái cả bớt nói, cô bảo con ra xe lấy bình sữa cho em. Con gái cả rất nghe lời, hỏi xong vị trí bình sữa liền đi ngay. Không mở được cửa trước, con gái cả thử mở cửa sau, rồi vào xe lấy bình sữa của em gái. Cô vợ cả lại bảo con gái cả vào xe lấy thêm đồ. Kết quả là con bé vô tình ngã xuống, người quay phim đã đỡ con bé dậy. Xem ra lần này con gái cả bị ngã khá đau. Con bé bảo với mẹ rằng mình rất đau, cô vợ cả liền ôm con vào lòng dỗ dành. Con gái nhỏ uống sữa xong vẫn cứ khóc. Cô vợ cả thấy không ổn, liền kiểm tra và phát hiện con đang bị sốt. Cô vợ cả lập tức bế con gái nhỏ vào trong xe, rồi vội vàng thu dọn đồ, chuẩn bị đưa con đến bệnh viện kiểm tra. Cô vợ cả không đi bệnh viện ngay, mà ghé vào trạm xăng đổ thêm ít xăng. Cô sợ rằng xe có thể chết máy giữa đường vì hết xăng. Đến bệnh viện, cô vợ cả kiên nhẫn chờ đến lượt. Lúc này con gái nhỏ vẫn khóc liên tục trong lòng cô, khiến cô càng lo lắng. Cảnh ở đây cũng giống như chúng ta, họ cầm số thứ tự, rồi chờ được gọi tên. Cô vợ cả ngồi một bên, chăm chú lắng nghe, sợ mình lỡ mất lượt. Chờ rất lâu, cuối cùng cũng đến lượt cô vợ cả. Cô liền bế con vào phòng khám. Sau khi khám xong, cô đi nhận thuốc rồi dẫn các con rời khỏi bệnh viện. Cô vợ cả không vội quay về,
mà đưa các con sang khu vườn bên cạnh, đặt con gái nhỏ lên ghế rồi bắt đầu cho con uống thuốc. Thật sự là quá tốt rồi. Người quay phim thấy cô vợ cả quá đáng thương, liền giúp một ít tiền để cô đi thuê nhà ở. Cô vợ cả tìm được một căn phòng khá phù hợp, nhưng cô không thể đưa hết tiền cho chủ nhà nên phải bàn bạc xem trả như thế nào. Hôm qua con gái nhỏ bị bệnh, vợ cả đã dùng hết tiền công mấy hôm nay để đưa con đi khám. Vốn dĩ cô định dùng số tiền đó để cải thiện nơi ở, nhưng kế hoạch lại đổ bể để tiết kiệm tiền. Cô vợ cả đành quay lại khu phế tích này. Nhưng ở đây cũng rất bất tiện, dù sao nơi này không có nước, cũng không có củi để nấu ăn, đến cả việc pha sữa cho con cũng trở thành vấn đề lớn. Con gái nhỏ vì đói mà khóc to, cô vợ cả chỉ có thể tạm dùng nước lạnh để dỗ con. Người quay phim nhìn thấy tất cả trong lòng không đành nên định bước đến giúp đỡ. Anh lấy một cây sáo nhỏ để thu hút con gái cả. Con gái cả rất thích thú. Con bé cứ đuổi theo để đòi cây sáo rồi chạy đến khoe với cô vợ cả. Trẻ con thì chỉ thích một lúc, chơi vài lần là con gái cả lại ném cây sáo xuống đất. Cô vợ cả nhặt sáo lên dạy con cách thổi. Hai mẹ con vui vẻ chơi đùa với nhau. Thấy con gái cả ngồi xuống đất, cô vợ cả liền kéo con đến tấm thảm. Nhưng con gái cả cảm thấy chân mình quá bẩn nên lấy một viên gạch, đặt chân lên rồi tự rửa chân. Cách con bé rửa chân khiến người quay phim bật cười. Người quay phim hỏi cô vợ cả còn bao nhiêu tiền. Cô liền bảo con gái cả vào xe, lấy toàn bộ số tiền mang ra. Cô vợ cả nói đây là tất cả số tiền còn lại, chỉ đủ cho họ sống thêm vài ngày. Ngày mai cô vẫn phải đi làm thuê. Chỉ như vậy thì gia đình cô mới có thể sống tiếp được. Lúc này người quay phim lấy ra một ít tiền và đưa cho cô vợ cả. Cô vợ cả cảm ơn anh rất nhiều. Người quay phim hỏi tiếp cô dự định làm gì sắp tới. Cô vợ cả nói rằng cô muốn đi thuê một căn nhà, rồi tìm một công việc ổn định. Xem ra suy nghĩ của cô và người quay phim khá giống nhau. Cô vợ cả cất kỹ số tiền rồi bắt đầu thu dọn đồ đạc chuẩn bị lên đường. Con gái cả thấy mẹ vất vả, liền giúp cô dọn tấm thảm rồi ngồi ra ghế, sau chuyên tâm trông em gái nhỏ. Tiền của cô vợ cả không được nhiều, nên cô chỉ có thể tìm nhà ở khu vực ngoại thành. Cô vừa đi vừa quan sát, nhưng đi một vòng vẫn không thấy chỗ nào cho thuê. Cô đành quay lại xe. Cô đến một khu khác đỗ xe xong liền đưa hai con đi bộ để tiếp tục tìm nhà. Cô nhìn thấy một căn nhà có treo biển cho thuê. Trên biển còn có số điện thoại cô vợ cả, cảm thấy khá phù hợp.
nên mượn điện thoại của người quay phim gọi thử. Chủ nhà lại ở gần đó, nên rất nhanh đã đến nơi. Khi bước vào sân chủ nhà, giới thiệu cho cô vợ cả về tình trạng căn nhà. Anh nói nhà rộng rãi lại yên tĩnh. Sau khi thuê sẽ không ai đến làm phiền. Họ đi vào trong nhà, thiết bị cũng khá đầy đủ, tủ lạnh, lò sưởi, thậm chí còn có cả điện thoại. Cô vợ cả rất hài lòng. Khi nghe đến giá thuê, cô vợ cả bắt đầu do dự vì cô phải giữ lại một phần tiền để lo cho cuộc sống. Nên cô bàn với chủ nhà xem có thể trả trước một phần và cuối tháng thanh toán phần còn lại. Khi thấy cô dẫn theo 2 đứa trẻ, chủ nhà biết cô khó khăn nên đã đồng ý. Chủ nhà còn nhiệt tình giúp cô vợ cả mang đồ vào nhà. Bây giờ nơi ở đã ổn định, cô vợ cả cần cố gắng làm việc chăm chỉ để 2 đứa trẻ có cuộc sống tốt hơn. Con gái nhỏ của cô vợ cả vẫn còn đang bệnh. Con gái cả thấy mẹ luôn chăm em nên cầm chổi giúp mẹ làm việc nhà. Cô bé muốn san sẻ bớt cho mẹ. Cô vợ cả lại tắm rửa cho con gái cả. Sau khi thay quần áo sạch sẽ, con gái cả trông tươi tắn xinh xắn hơn hẳn. Cô vợ cả ngồi trong nhà uống trà đỏ và suy nghĩ xem bước tiếp theo nên làm gì. Ngôi nhà thuê của cô vợ cả đã ổn định. Dù cuộc sống tạm yên, nhưng trong lòng cô vẫn còn nhiều lo lắng. Cô vợ cả phải nhanh chóng tìm một công việc ổn định để trả phần còn lại của tiền thuê nhà. Nhưng trước khi đi làm, cô phải chăm sóc con gái nhỏ, vì em bị cảm 2 ngày trước đến giờ vẫn chưa khỏi hẳn. Hôm qua có người bình luận hỏi sao cô vợ cả không thuê căn nhà nhỏ hơn. Như vậy sẽ bớt tốn tiền và giảm áp lực cho cô. Thật ra, cô vợ cả cũng muốn tìm nhà nhỏ hơn, nhưng cô không dành khu vực này. Tìm được nhà cho thuê là đã rất may mắn rồi. Và lại nơi này đầy đủ tiện nghi nên cô rất thích. Vì vậy cô không suy nghĩ quá nhiều, mà chọn thuê ở đây ngay. Vì con gái nhỏ bị cảm, cô vợ cả sợ sẽ lây sang con gái cả, nên đưa thuốc của em cho con gái cả uống một ít, coi như phòng bệnh, dù không chắc có hiệu quả hay không. Có vẻ cô vợ cả rất lo lắng vì cô không còn tiền nữa. Nếu con gái cả cũng bệnh thì cô thật sự không biết phải làm gì. Con gái cả cũng rất điệu đà. Con bé lấy quần áo của mình ra và muốn mẹ giúp thay, nhưng cô vợ cả đang chơi với con gái nhỏ nên không có thời gian để ý đến con gái cả. Nhưng cô bé không giận mà cùng mẹ trêu đùa em gái. Khi thấy mẹ vẫn không để ý đến mình, con gái cả tự ngồi xuống đất để mặc, nhưng thử mấy lần vẫn không mặc được. Con gái út cuối cùng cũng ngủ rồi, vợ cả đứng dậy dọn dẹp đồ đạc trên nền nhà. Vì căn nhà vừa mới thuê, vợ cả nghĩ rằng nên quét dọn vệ sinh trước. Vừa mới đặt con gái út sang chỗ khác, thì bé lại tỉnh dậy, vợ cả đành phải bỏ chổi xuống để chăm con. Con gái cả thấy mẹ bận rộn, liền cầm chổi giúp mẹ chia sẻ việc nhà. Trong nhà tiện nghi rất đầy đủ, có máy giặt và tủ lạnh, thậm chí còn có phòng tắm. Con gái cả đã lâu rồi chưa được tắm, vợ cả liền chuẩn bị tắm rửa cho bé.
Dù sao thì con gái vẫn nên sạch sẽ một chút thì tốt hơn. Tắm xong, con gái cả lại thay đồ sạch sẽ. Nhìn cả người trông xinh xắn hơn rất nhiều, không còn giống một đứa bé tomboy nữa. Vợ cả còn bế bé đi soi gương, con gái cả thấy hình ảnh của mình thì rất vui. Bé ngại ngùng trốn sang một bên, vợ cả rửa cha cụ. Cô chuẩn bị pha ít trà đỏ để thưởng cho mình. Vợ cả ra sân thì thấy ở đây còn có mấy con gà con. Có lẽ là gà mà chủ nhà trước nuôi lại. Vợ cả tuy không thể coi là của mình, nhưng trứng gà đẻ ra thì cô vẫn có thể dùng. Khi đã có chỗ ở ổn định, vợ cả trở nên chăm chỉ hơn trước cô dẫn. Con gái cả bắt đầu dọn dẹp sân, không còn sợ xô ra tới quậy phá nữa. Tiếp theo, cô phải tính xem làm cách nào kiếm tiền để trang trải cuộc sống ba mẹ con. Quay lại trong nhà nước đã sôi, vợ cả liền pha một ít trà đỏ. Vợ cả ngồi trên tấm thảm. Nghĩ về cuộc sống lang thang hoang dã trước đây, lòng cô đầy cảm xúc lẫn lộn. Dù giờ điều kiện sống tốt hơn, nhưng cô cần chăm chỉ hơn nữa để làm việc. Chỉ có như vậy thì cô và hai đứa trẻ mới có thể sống lâu dài ở nơi này. Hôm nay, vợ cả chưa vội đi tìm việc, mà đem những chiếc chăn và quần áo dùng lúc lang thang ra giặt sạch. Con gái cả còn giúp mẹ đổ bột giặt. Chủ nhà biết vợ cả mới chuyển đến, chưa quen môi trường sống ở đây, nên mang ít rau và trái cây qua còn chỉ cho vợ cả vị trí chợ rau, để lúc đi mua đồ đỡ mất công vòng vèo. Chủ nhà thật sự rất tốt bụng. Buổi sáng, vợ cả đã lấy tất cả những tấm chăn mang theo ra ngoài. Dù gì cô cũng đã lang thang gần 1 tháng, mà chăn thì chưa từng được giặt, không phải vì vợ cả lười, mà vì giặt xong thì ban đêm sẽ không có gì để ngủ. Hôm nay trời đẹp và nhà mới thuê có đủ nước điện, lại còn có chỗ phơi đồ. Con gái cả thấy mẹ giặt chăn cũng lại giúp mẹ đổ thêm bột giặt. Có người chắc sẽ nói, vợ cả giờ đã có máy giặt, sao vẫn còn giặt bằng tay? Ai xem video trước rồi sẽ biết, vợ cả khi còn ở nhà cũng toàn giặt đồ bằng tay. Vừa tiết kiệm được chút tiền và chăn thì dơ quá dùng máy giặt cũng khó sạch. Vợ cả giờ rất khó khăn, tiết kiệm được chút tiền điện thì vẫn tốt hơn. Vợ cả dẫm chân giặt, phải nói là người ở đó thật sự chịu lạnh rất giỏi. Trời lạnh như vậy mà, con gái cả vẫn đứng chân trần trên nền. Vợ cả lại lấy quần áo của con gái cả ra. Hôm qua có người nói, vợ cả từ lúc bị đuổi đi thì bộ đồ kia chưa từng thay. Nhóm biên tập xem lại video mới phát hiện, cô ấy đã mặc bộ đó hơn 1 tháng rồi. Xem ra mọi người thật sự rất quan tâm đến vợ cả. Vì trời lạnh nên ống nối không gắn vào vòi nước được. Vợ cả đốt nóng ống cho mềm ra, chờ ống mềm lại là có thể gắn vào dễ dàng. Hôm nay đồ cần giặt khá nhiều, vợ cả rửa sạch nền nhà rồi tính giặt hết tại đó. Cô định hôm nay làm xong mọi việc. Dù gì cô cũng không thể ở nhà mãi, vẫn phải dành thời gian đi tìm việc. Ngay bên ngoài có người gõ cửa, vợ cả bèn ra xem và thấy khá bất ngờ. Có thể thấy vợ cả thuê được căn nhà có hẳn 2 sân
trong đó sân ngoài còn có thể đỗ xe. Đối với vợ cả mà nói thì thật sự quá phù hợp. Sau khi chắc chắn đó là chủ nhà thì vợ cả mới mở cửa ra. Chủ nhà nói cô mới chuyển đến, sợ cô không biết chợ rau ở đâu, nên mang ít rau và trái cây qua cho vợ cả. Bảo cô đừng ngại, nhất định phải nhận lấy, và còn chỉ luôn vị trí chợ rau cho vợ cả. Theo nhóm biên tập thì chủ nhà thấy vợ cả tội nghiệp, bởi tiền thuê nhà cô cũng mới chỉ trả một nửa, cuộc sống chắc chắn rất khó khăn nên mới qua giúp cô một chút. Quãng đường mà vợ cả đã đi qua thật sự rất khổ cực, nhưng đồng thời cô cũng rất may mắn khi gặp được nhiều người tốt. Chủ nhà còn nói nếu vợ cả gặp khó khăn gì cứ đến tìm ông. Dù sao mang theo 2 đứa trẻ một mình, cuộc sống cũng chẳng dễ dàng gì. Nói xong ông định rời đi, nhưng lại quay lại hỏi thêm, ở đây quen chưa? Vợ cả nói môi trường rất tốt và cuộc sống cũng khá tiện lợi. Chủ nhà vừa đi thì con gái cả liền la lên đòi ăn dưa hấu. Trẻ con là vậy, thấy thứ mình thích thì chẳng thể chờ nổi một phút nào. Vợ cả nói phải làm xong việc rồi mới được ăn. Con gái cả có vẻ giận dỗi, dựa vào tường không thèm qua phụ mẹ nữa. Thấy mẹ gần giặt xong, con gái cả lại chạy đến bên cạnh, không ngừng thúc giục mẹ nhanh lên. Vợ cả dọn dẹp sơ, rồi bế dưa hấu vào trong nhà. Khi vợ cả cắt dưa hấu, con gái cả đứng sát bên cạnh, không rời nửa bước, và còn liên tục giục mẹ nhanh hơn. Rõ ràng, con gái cả rất thích ăn dưa hấu. Nhìn quả dưa lớn và ngọt lành, con gái cả vội vàng cho vào miệng, vợ cả cũng nếm thử một miếng. Trong lúc ăn dưa, vợ cả vẫn không quên nhắc con biết ơn người tốt. Cô dặn con gái cả phải luôn biết trân trọng những ai từng giúp đỡ mẹ con cô. Nếu không có những người tốt bụng ấy, vợ cả khó mà đi được đến hôm nay.